Tối rồi ha, tăng ca 4-5 cây máy nữa thì chúng ta nghỉ thôi. Và mình xin nhắc với quý bà con này. Đó, cái máy cắt cỏ này á là cái máy cắt cỏ 2 thì nhá, chạy bằng xăng pha nhớt chứ không phải chạy bằng nước lạnh nha quý bà con nhá. Như này. Ôi ôi ôi, auto là nước lạnh không luôn ạ, không có một tí xăng nào luôn Bảo sao cái máy không nổ được, không biết nguyên nhân tại sao nó không nổ ha. Đấy, giờ khui ra sửa này, nửa đêm rồi này, nước không là nước ha. Quý bà con nhớ là xăng pha nhớt nhá, chứ không phải là nước lạnh pha nhớt nhá.